Ông Nguyễn Văn Thành, Giám đốc Khu Quản lý Đường bộ 4, Cục Đường bộ Việt Nam cho biết, từ sáng ngày 7 tháng 10, Khu Quản lý Đường bộ số 4 sẽ phối hợp với Công ty Phát triển Đường cao tốc Biên Hòa - Vũng Tàu và ngành chức năng tỉnh Đồng Nai tạm dừng lưu thông một đoạn đường chiều dài khoảng 700 m trên quốc lộ 51 để sửa chữa. Theo ông Nguyễn Văn Thành, vị trí đoạn đường tạm dừng lưu thông ở phía trước khu du lịch Sơn Tiên, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Hướng dừng lưu thông từ Bà Rịa Vũng Tàu đi Đồng Nai, ở chiều ngược lại phương tiện vẫn lưu thông bình thường.